Quyền Linh và nhiều nghệ sĩ Việt sinh toàn con gái. Phản ứng bất ngờ của MC thích đi dép tổ ong về chuyện phải sinh con trai nối dõi. Tạo dựng được sự nghiệp ấn tượng, trở thành MC quốc dân, có một gia đình hạnh phúc, viên mãn, bên người vợ đẹp, luôn hết lòng đứng sau hỗ trợ, thu vén. Hai cô con gái xinh đẹp, ngoan ngoãn, giỏi giang, MC Quyền Linh trở thành người đàn ông của gia đình, hình mẫu hạnh phúc. Cái thiếu duy nhất của nghệ sĩ này là chuyện không có đủ nếp, đủ tẻ, không có con trai nối dõi theo nhận xét của một số cư dân mạng. Nói về chuyện chỉ sinh con một bề, Quyền Linh tâm sự. Ngày xưa, khi anh sinh được 2 đứa con gái, ai cũng bảo sau này phải ngồi mâm dưới thế này thế kia. Người ta bảo phải đẻ đứa con trai để nối dõi tông đường. Những lúc như thế, Quyền Linh cũng có chút chạnh lòng, không tránh khỏi suy nghĩ. Cũng giống như các ông bố khác, nghệ sĩ quê Tiền Giang này hẳn nhiên muốn có đủ nếp, đủ tẻ. Ai chẳng muốn hoàn hảo, chuyện con cái cũng vậy. Nhưng rồi theo thời gian, Quyền Linh đã dần thay đổi suy nghĩ. Anh bắt đầu nghĩ thoáng hơn. Anh chấp nhận thực tế rằng mình chỉ có 2 đứa con gái, con nào chẳng là con cái là lộc trời cho, mà đã là lộc thì cho thế nào hưởng thế đó. Bây giờ tôi thấy đẻ con gái mới là hay, ai nối dõi tông đường chẳng được, vẫn là con cháu của mình thôi. Quyền Linh khẳng định anh cảm thấy hài lòng về cuộc sống hiện tại của mình với việc có 2 đứa con gái. Anh không hề có chút mặc cảm, tự ti nào về việc không có con trai mà còn lấy làm hãnh diện, tự hào về 2 con gái lọ lem. Tên thật là Mai Thảo Linh, sinh năm 2006, và Hạt Rẻ, tên thật là Mai Thảo Ngọc, sinh năm 2008. Quyền Linh có lý do để tự hào bởi cả 2 con đều có lực học tốt, giỏi ngoại ngữ cũng như thừa hưởng trọn vẹn nhan sắc xinh đẹp của mẹ. Ngoài ra, ở tuổi 18, nhan sắc lọ lem, con gái đầu của Quyền Linh có sự thăng tiến vượt bậc. Nhiều người tin rằng nếu tham gia cuộc thi Hoa hậu Việt Nam, Hạt Rẻ sẽ trở thành ứng viên nặng ký. Quyền Linh tâm sự, anh luôn khoe với mọi người về chuyện mình có 2 con gái với bạn bè, người hâm mộ, không cần phải giấu giếm như nhiều nghệ sĩ khác. Với tôi, con nào cũng là con, miễn chúng khỏe mạnh, ngoan ngoãn. Tôi đã đi nhiều nơi, chứng kiến nhiều gia đình đổ vỡ chỉ vì chuyện sinh con một bề. Tôi cũng chứng kiến nhiều phụ nữ bị bạo hành vì được cho là không sinh được con trai. Quan niệm của nhiều người đàn ông còn quá cổ hủ, bởi trong mọi xã hội, người chịu thiệt thòi nhất vẫn là phụ nữ vì sức khỏe của họ có hạn, chưa kể họ còn mang thiên chức sinh nở. Nam MC quốc dân nổi tiếng giản dị cho biết anh căm phẫn những gã đàn ông bắt vợ sinh con trai, bao nhiêu thì càng thương yêu, quý trọng vợ mình, Dạ Thảo. Bấy nhiêu vì đã chấp nhận hy sinh rất nhiều để chồng yên tâm theo đuổi sự nghiệp nghệ thuật. Được biết, bà xã Dạ Thảo đã sinh con gái đầu khi không có chồng ở bên vì anh bận đi quay và diễn liên miên. Quyền Linh thừa nhận rằng trước khi lấy vợ, anh cũng từng mang tư tưởng muốn có con trai nối dõi. Thế rồi khi bước vào hôn nhân, trải qua những vất vả của cuộc sống, thấu hiểu sự hy sinh, thiệt thòi của người bạn đời, anh cảm thông với thiệt thòi mà bà xã Dạ Thảo phải đối diện khi không có chồng bên cạnh lúc sinh nở và chăm con. Nghệ sĩ Quyền Linh là con trai cả trong gia đình, dưới anh còn có người em cùng cha khác mẹ tên Quyền Lộc. Trước đây, mẹ anh lên sẵn tư tưởng cho anh em họ rằng lấy vợ phải sinh con trai. Nhưng qua thời gian, chứng kiến sự thay đổi cuộc sống của con trai, mẹ anh dần dần hiểu ra quan niệm của bà đã lỗi thời. Hiện giờ bà chỉ mong con cháu khỏe mạnh, bình an, sung túc là bà vui mừng. Phía dưới bài đăng câu chuyện Quyền Linh khẳng định sinh con gái mới hay đã nổ ra cuộc tranh cãi sôi nổi của nhiều cư dân mạng. Có không ít ý kiến trái chiều. Bạn Hoa Ban Tím châm ngòi cho cuộc tranh luận bằng việc khẳng định thực tế Quyền Linh cũng từng rất muốn có con trai để nối dõi lắm chứ, nhưng đã cố rồi không có nên đành chịu vậy. Gay gắt hơn, một bạn khác nói nam MC chưa thật lòng rồi, sẽ là tốt hơn nếu có được một đứa con trai, ra ngoài hãnh diện hơn, đồng thời cũng hoàn thành trọng trách với dòng họ. Ở nhà, Quyền Linh là con trưởng mà. Mẹ anh ấy cũng mong có cháu trai dữ lắm, nhưng không có nên đành thôi. Chứ thực lòng ai chả thích có đủ nếp đủ tẻ, phải không? Chưa dừng lại, bạn Lưu Thành Tuấn đẩy câu chuyện lên cao trào với bình luận công kích mạnh mẽ về chuyện làm câu lạc bộ ông ngoại của MC Quyền Linh. Nhà cao cửa rộng con rể hưởng, tiền gửi ngân hàng cháu ngoại tiêu. Khi mất đi con rể cầm ảnh, qua 3 đời mất mộ như chơi. Chưa dừng lại, cư dân mạng khác bình luận mang tính châm chọc việc Quyền Linh không có con trai nối dõi. Anh cứ chăm chỉ làm việc, tích góp tài sản đến già và cuối cùng người được hưởng sẽ là 2 cậu con rể.
Ngược lại, cũng có không ít người đồng quan điểm bên vực nam nghệ sĩ. Bạn Nguyễn Hường đốp chat rất căng. Mấy ông bà bảo, người ta là không thật lòng với biện minh này kìa. Tôi mà chỉ cần có được một đứa con gái như hai bé nhà Quyền Linh thôi, cũng mãn nguyện lắm rồi. Nhiều nhà có con trai cũng xách dép cho con gái nhà người ta không nổi, ở đấy mà chê với bài. Người khác phản bác rằng chuyện sinh con gái ngồi mâm dưới đã là quá khứ rồi. Ngồi mâm dưới cái gì nữa? Giờ là thời đại nào rồi mà còn phân biệt cổ hủ vậy? Ở nhà tôi tất cả đều ngồi ghế ăn trên bàn. Giỗ lễ, Tết gì cũng vậy cả. Con nít ngồi bàn riêng vì ăn uống, đổ lung tung. Chung quan điểm, bênh vực nam MC, bạn Ngờ Nguyễn thẳng thắn nhìn nhận thực tế. Nhiều nhà có con trai cũng không giúp đỡ được cha mẹ, thậm chí còn mang đến gánh nặng. Đẻ ra mấy đứa con trai mà vừa xấu vừa dốt lại còn phá phách thì bố mẹ chỉ khổ suốt đời chứ được gì mà ham. Còn đẻ được hai cô con gái xinh, ngoan, tài năng như nhà Quyền Linh thì ai mà không mê cho được. Ai mà chê là Quyền Linh sinh con một bề đều là ghen tị cả thôi. Dưới phần bình luận này nhận được rất nhiều sự ủng hộ bằng cách thả tim. Một cư dân mạng khác cũng bênh vực Quyền Linh khi cho rằng phân biệt con trai mới nối dõi được là quá lạc hậu. Thời bây giờ con trai chắc gì đã nuôi được bố mẹ, con nào giờ cũng không quan trọng nữa rồi. Bố mẹ có kinh tế thì về già tự lo cho nhau. Con cái đến tuổi lập gia đình thì cho ra ở riêng. Bên Tây họ văn minh vậy mà có bao giờ phân biệt cứ phải con trai thì mới nối dõi được đâu. Quyền Linh bảo lưu quan điểm cho rằng con nào cũng là con mình. Điều quan trọng là hãy chăm lo cho con ăn học thành đạt, trở thành người có giáo dục, có giá trị trong xã hội. Tôi muốn nhắn với những người chỉ muốn có con trai rằng bạn hãy thử đẻ một đứa con gái đi. Hãy thương yêu, chăm sóc nó thì nó sẽ chăm sóc, thương yêu lại mình biết nhường nào. Còn chuyện nối dõi thì con cháu nào đều chẳng là máu mủ, ruột thịt của mình. Ngày xưa, các cụ còn có tư tưởng là đẻ con trai thì được thêm con dâu, đẻ con gái thì mất về nhà người ta. Nhưng bây giờ, dù đẻ con trai hay con gái thì có mấy đứa chịu sống chung với mình đâu. Kể cả rước dâu về thì cũng đi làm mất tiêu, đâu phải ở nhà để hầu hạ, phục vụ bố mẹ chồng. Quyền Linh của hiện tại đang là một trong những MC đắt show nhất làng giải trí. Anh cũng là nam diễn viên quen mặt trên truyền hình và có một gia đình hạnh phúc, sung túc khiến nhiều người ngưỡng mộ. Tuy nhiên, anh từng trải qua những tháng ngày cùng cực tới mức khó ai có thể tưởng tượng được. Đó là một trong những lý do vì sao, dù đã trở thành người nổi tiếng, nhưng anh vẫn được khán giả yêu mến vì sự gần gũi và chân chất. Từ khi sinh ra, Quyền Linh đã không biết mặt trà. Ba mẹ con anh lầm lũi, sống nuôi nhau. Cuộc sống của gia đình anh cơ cực, thiếu thốn đủ bề. Đến khi mẹ anh đi bước nữa với cha dượng, cuộc sống lại càng thêm vất vả. Gia đình tám miệng ăn của Quyền Linh phải sống chen chúc trong căn tròi giữa ruộng, chứ không có được một ngôi nhà đàng hoàng. Thậm chí, suất đi học của Quyền Linh cũng là được em trai nhường lại vì gia đình không đủ tiền cho tất cả đi học. Khi tốt nghiệp phổ thông và đỗ vào trường sân khấu điện ảnh, chàng nông dân Quyền Linh háo hức bước chân lên Sài Gòn để thực hiện ước mơ đổi đời, nhưng mọi thứ không dễ dàng. Vì nhà không có tiền, anh phải làm đủ thứ nghề, từ giữ xe, chạy bàn, bơm hơi xe đạp, cho đến lượm ve chai, lông vịt. Tâm sự về khoảng thời gian đó, Quyền Linh cho biết, Linh không nhớ nổi mình đã tủi phận, bật khóc bao nhiêu lần trước cổng chợ mùa mưa. 23 tuổi, tốt nghiệp trường sân khấu, tưởng đâu có thể làm đổi đời. Nhưng anh vẫn tiếp tục sống cuộc sống khó khăn khi không kiếm được việc làm. Người nghệ sĩ ấy từng có thời gian phải về quê làm ruộng, nhưng nhanh chóng bỏ nhà ra đi vì nhà hết gạo, phải ngủ ghế đá, vì không có tiền thuê nhà. Trở lại Sài Gòn, anh đi xin việc ở những đoàn nghệ thuật và được giao vai. Quần chúng đến nhãn mặt ở các đoàn hát cho tới các bộ phim truyền hình. Khi đó, anh vào vai quần chúng nhiều đến nỗi đạo diễn từ chối vì mặt thằng này phim nào cũng có. Học cùng khóa với Lê Tuấn Anh, Lý Hùng, Diễm Hương, Ngọc Sơn, Lý Hải, nhưng trong khi những người bạn đều sớm khẳng định được danh tiếng, thì Quyền Linh vẫn là thằng cu li sai đầu đánh đó trong một thời gian dài. Cho đến một ngày, may mắn mỉm cười với anh khi nghệ sĩ Kim Cương gọi Quyền Linh thế vai của một nhân vật phụ trong vở Lôi Vũ, khán giả mới bắt đầu biết tới anh. Những thành công sau này với hàng loạt vai diễn ấn tượng trong Khát vọng sống, Người Hà Nội, Đồng tiền xương máu, Gió qua miền tối sáng, Lục Vân Tiên,
tạo ra bước đệm quan trọng để Quyền Linh tạo dựng tên tuổi. Đây là giai đoạn Quyền Linh không bao giờ quên trong cuộc đời. Nam MC trải lòng, không có cái khổ nào trên đời này mà anh chưa từng trải qua. Ở lĩnh vực điện ảnh truyền hình, Quyền Linh có một tài sản mà không phải ai cũng đạt được với hàng chục vai diễn để đời. Nhưng điều công chúng ấn tượng nhất với anh có lẽ là hình ảnh MC nông dân trong Vượt Lên Chính Mình. Lặn lội khắp mọi miền đất nước để đem hy vọng về cho người nghèo. Quyền Linh đã từng nếm qua cuộc sống nghèo khổ, đã từng phải sống trong vô vọng, nên vượt lên chính mình. Như được sinh ra để cho anh cùng đồng hành và gây nên hiệu ứng nhân văn khắp cả nước. Hình ảnh Quyền Linh khóc, cười và sẵn sàng gian lận bằng cách bấm đồng hồ trước thời gian quy định, để các gia đình nghèo chiến thắng các thử thách, được cấp vốn làm ăn đã quá quen thuộc với hàng triệu người Việt Nam theo dõi game show này. Hành động đáng yêu và đầy nhân văn này của Quyền Linh đã giúp cho anh và Vượt Lên Chính Mình trở thành MC và chương trình truyền hình được yêu thích, đoạt nhiều giải mai vàng nhất trong lịch sử. Giải thích cho hành động gian lận của mình, Quyền Linh cho biết: "Tôi sợ người ta thực hiện thao tác không kịp giờ, nên hay chỉnh đồng hồ lại. Làm như vậy, họ có tiền nhiều. Xoay sở cuộc sống. Nhìn ánh mắt họ bần thần vì không kịp giờ trong một thử thách, tôi xót xa lắm." Ngoài ra, theo như chia sẻ của những người bạn Quyền Linh, nhiều lúc anh cầm micro nói, có một nhà tài trợ gửi chị số tiền là, nhưng thực chất, đó là tiền của chính MC này. Cuộc sống tình cảm của Quyền Linh cũng theo hướng ngày càng tươi sáng về sau, như chính cuộc đời anh. Cũng chính vì cái nghèo mà mối tình của anh và Á hậu Việt Nam Trịnh Kim Chi phải kết thúc, gây nên nhiều đau đớn cho cả hai. Khi nhắc về mối tình cũ, Quyền Linh cũng cảm thán, tại sao lúc mình chưa có gì hết, cô ấy thương mình, nhưng chuẩn bị ngóc đầu lên được, lại chia tay. Anh ám ảnh với miệng lưỡi người đời nói về mình lúc đó: "Trời ơi, lấy thằng đó làm gì để sống? Mặc dù nó nổi tiếng, nhưng nó không có nhà, không có xe, lại có một đống em út dưới quê." Tuy nhiên, có lẽ chính vì chia tay với Kim Chi, Quyền Linh mới có cơ hội được người bạn đời Dạ Thảo dịu dàng và chăm lo kỹ càng cho gia đình như bây giờ. Âu cũng là số phận, là định mệnh trong cuộc đời anh. Vợ Quyền Linh cũng giống như chồng, đều đi lên từ nghèo khó, nên cả hai có sự đồng cảm rất lớn. Hiện nay, hai vợ chồng sống cùng hai cô công chúa Thảo Linh, Thảo Ngọc trong ngôi biệt thự hoành tráng có giá lên đến hàng tỷ tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Bằng sự từng trải và tính cách thận trọng, cuộc sống cá nhân của Quyền Linh cũng chưa bao giờ gây một scandal nào không hay, ảnh hưởng đến anh và gia đình. Quyền Linh trở thành nghệ sĩ hiếm hoi nói không với chiêu trò, làm nghề bằng cái tâm sạch được khán giả ghi nhận và trân trọng. Quyền Linh không ngủ chung giường với vợ suốt hơn chục năm qua. Trước khi kết hôn với Quyền Linh, bà xã của anh, Dạ Thảo, được biết đến là người phụ nữ tài sắc vẹn toàn bởi tốt nghiệp 2 tấm bằng đại học, lương 1.000 USD vào thời điểm những năm 2000. Lúc mới quen biết Quyền Linh, Dạ Thảo chưa trải qua mối tình nào nên khá e dè, mỗi lần đi hẹn hò đều dẫn theo bạn bè. Nhờ sự chân thành của MC Quyền Linh, Dạ Thảo đã mở lòng và đồng ý cùng nhau xây dựng mái ấm nhỏ. Trong 2 thập kỷ qua, Quyền Linh không ngại nói lời ngọt ngào và gửi lời cảm ơn vợ vì đã hy sinh làm hậu phương vững chắc để anh có thể tiếp tục công việc nghệ thuật. Quyền Linh thừa nhận bản thân là người không quá lãng mạn nhưng thường đáp lại tình cảm của vợ bằng hành động cụ thể. Có lần, nam MC đi quay và trở về nhà khi đã khuya, lúc 1, 2 giờ sáng nhưng vẫn tự tay giặt đồ và phơi lên cho vợ con. Anh không quên nhắn, tự tay anh giặt đồ cho ba mẹ con đấy, không phải máy giặt đâu. Có một thông tin khá thú vị. Theo tiết lộ của chính Quyền Linh, trong hơn chục năm qua, hai vợ chồng anh không ngủ chung giường, dù mối quan hệ vẫn mặn nồng, hạnh phúc như thuở mới cưới. Nam MC 55 tuổi lý giải rằng do anh quen sống như vậy, ngủ dưới đất thoải mái và anh mới ngủ ngon được, chứ không có chuyện gì cả. Dạ Thảo, vợ anh, hiểu chuyện nên mối quan hệ của họ vẫn bình thường, không vì chuyện này mà nảy sinh sự rạn nứt. Đây là thói quen của tôi. Vợ chồng vẫn hạnh phúc, hòa thuận suốt mấy chục năm, nhưng khi đi ngủ thì mình nằm dưới đất, bà xã thì ở trên giường. Nhà có sắm giường, nệm thì cứ đến tối lại xuống đất ngủ. Thú thật, tôi dù có thành công nhưng không bao giờ sống kiểu như bước ra đường có người bảo vệ, đi đâu cũng có người đưa rước mở cửa. Con người tôi tự lực trước giờ, ngủ dưới đất, ăn cơm bụi, đi dép lảo, không cần ai bảo vệ.
Nhiều lúc đi công tác hay du lịch, được bố trí phòng ngủ 5 sao, lúc vui vẻ vợ chồng con cái nằm trên giường đùa giỡn, nhưng khi ngủ thì tôi lại chui xuống đất nằm. Chuyện vợ chồng sinh hoạt chung giường là bình thường, nhưng đến lúc ngủ say thì chỉ nằm đất Quyền Linh mới dễ ngủ. Quyền Linh khẳng định việc không nằm cùng vợ là thói quen bình dân của anh. Như vậy, bản thân sẽ dễ ngủ hơn, chứ không ảnh hưởng đến tình cảm của cả hai. Bằng chứng là từ khi về chung nhà đến khi làm bố mẹ của hai cô con gái, Dạ Thảo vẫn dành những lời có cánh, khen ngợi hết mực dành cho chồng. Trong lần kỷ niệm 20 năm bên nhau, MC Quyền Linh không quên ghi nhận công lao, sự hy sinh thầm lặng của vợ trong việc nuôi dưỡng và dạy dỗ con cái, giúp anh yên tâm theo đuổi nghệ thuật. Nam nghệ sĩ cũng nhắn gửi những lời mùi mẫn với người bạn đời. Kỷ niệm ngày hai đứa mình cùng nắm tay nhau đi suốt quãng đường gần 20 năm. Cảm ơn tình nhân Dạ Thảo của anh luôn là hậu phương vững chắc cho cuộc đời anh. Hai con gái yêu lọ lem và hạt dẻ càng lớn thì tình yêu mình càng nhiều em nhé. Hiện tại, vợ chồng Quyền Linh và Dạ Thảo cùng hai con gái đang sống trong ngôi biệt thự trắng bề thế ở thành phố Hồ Chí Minh có trị giá khoảng 21 tỷ đồng. Căn nhà có diện tích rộng, thiết kế hiện đại. Ngoài Quyền Linh, không ít nghệ sĩ của làng giải trí Việt cũng được biết tới với việc chỉ sinh toàn con gái, nhưng họ đều có hạnh phúc viên mãn, khiến nhiều người ngưỡng mộ, ghen tị. Có thể kể ra như cựu diễn viên, siêu mẫu Bình Minh và bà xã Anh Thơ có hai công chúa, cựu siêu mẫu Thúy Hạnh và ông xã Minh Khang, hay gia đình ca sĩ Cẩm Ly và ông xã Minh Vi, diễn viên Vân Trang, diễn viên Hồng Đăng, diễn viên Triều Xuân. Quan niệm sinh con trai nối dõi và phải có con trai bằng mọi giá đã trở nên lạc hậu trước xã hội hiện đại. Với những nghệ sĩ, người của công chúng như Quyền Linh, việc chỉ sinh được con gái có lẽ không phải là mối bận tâm lớn. Nhìn cuộc sống và sự nghiệp đều thành công mỹ mãn của anh mới thấy khâm phục sự vươn lên, bản lĩnh và cả tài năng của MC quốc dân Quyền Linh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn nghĩ sao về quan niệm không cần con trai nối dõi của MC Quyền Linh? Hãy để lại bình luận phía dưới để cùng thảo luận thêm.